trước khi cô quét. Anterior frontal scan and okay. Rồi chúng ta sẽ thử 3D ở phía mặt cắt này xem được không? See, and maybe later on we will evaluation of that. Thế là cử động trên đôi đi cần thầy hướng dẫn bệnh nhân đứng thở, tại vì chỉ cần mấy giây thôi cũng có thể tạo được một hình ảnh tốt nhất đấy. And finally, I brought to the fascial central. Mặt cách corona thì đã thực hiện rồi, bây giờ thì cô đang tiếp tục cắt ở sagittal. Like this, I hold the fetal brain, the head, by my left heart, and Tay trái của cô thì giữ cả cái phần đầu của nó. Phải zoom cái phần đầu của não để ra một chút. Một vài đặc điểm thì lúc nãy các bạn cũng đã từng thấy và cũng có thể thấy rõ một thêm thì nó sắp này rồi. Tuy nhiên là đừng quá tập trung vào các cái nang này. Chúng ta vẫn cần phải đánh giá các tổng thể các yếu tố khác nữa. Sometimes, sometimes, that you can see the southern process, but the other one, we are evaluating this. This is very asymmetric process, right? Chúng ta có thể thấy được cái sự bất tương xứng của hai não thông qua cái hình ảnh hình tượng các cấu trúc. Tất nhiên là với 2D thì bạn vẫn có thể thấy được sự bất tương xứng rồi, nhưng mà với 3D thì chúng ta có thể đưa ra cái chẩn đoán và đánh giá chi tiết hơn. Em bé rất là chủ động thành ra để có được một cái lát cắt khối 3D cũng không phải dễ dàng. Chắc tôi sẽ cần phải thử thêm một lần nữa.
Đến lúc thì chúng ta cần phải tập từng cái tư thế em bé để có thể cắt được cái nhiều hình có tốt nhất có thể. Nói chung là mình sẽ chọn cái hình nào để phân tích. Several positions like this. Rồi, như vậy thì cô đã thực hiện xong các cái lát cắt các cái thông tin hình ảnh cần thiết. Bây giờ thì sản phụ sẽ được đặt bên ngoài và chúng ta sẽ cùng bàn luận vào cái này. This patient can speak Japanese. Her pronunciation was very good. Thank you very much, arigato. And now we can evaluate this. And then Rồi, như vậy chúng ta đã có được 3 cái hình ảnh để phân tích. and you can see on the cái corona, B là cái sagittal. here like this. And then now you understand that which side is more abnormal. Here you can see. Chúng ta cũng có thể thấy rõ được cái sự bất tương xứng của Alright, so you can see the corpuscles on here, right? đây là cái This thể black trai. one. And this one, which side? This is a left side Đây là brain. phía bên trái. Left Não trái side is much more, bên trái much thì larger than lớn hơn. the right side. Okay? And if you look at this is the exact for the measurement of the cerebral fissure, and here you can see maybe genetic and angle, Bây giờ chúng ta sẽ thực hiện đo cái góc của cerebral fissure. and this is the right side. Okay, so this is plus 10.62, but not bad. Thinking about the 25 weeks and Đối với cái tuổi thai là 25 và 3 ngày thì nó phải and one more here. This one is quite abnormal, right? So this is plus 24.62. So I think that this cerebral fissure is very much abnormal. 24, most probably this is like a 23 weeks or 22 weeks of gestation. cái góc 24.6 độ thì khoảng tầm 23 đến I don't have graph here, but most probably. tôi không có cái And biểu đồ ở đây, plus nhưng mà có khả năng cao như vậy. 10.62 means most probably 24 weeks of gestation. Còn So 10.6 thì khoảng this is an asymmetrical structure. đây là một Okay, cái bất tương and xứng. then shall we go to the tomographic ultrasound imaging? Maybe that we can more image here. Bây giờ là cô sẽ đi theo các lớp tư tưởng và sau để cô để nhiều to nhiều hơn cả. I don't think that this is not so or conspicuous. The asymmetry here, but if you look at the the eye socket here, and this is the bony structure, right? And then you can see this is a bit asymmetrical midline here, and also here this is the asymmetrical structure. Okay? So asymmetrical, and you can see the cyst, but that is another thing. And I think it might be some cysts inside of the gangliodeminus, but maybe this one is the much more like the gangliodeminus
inside of the ganglionic eminence. The ganglionic eminence is disappearing during the pregnancy, and sometimes that you can see the cyst inside of the remnant ganglionic eminence. It is showing that as I told you, ganglionic eminence is the birthplace of the neurons, the connected neurons in the neuron. So therefore, if they should go to travel to the cortex here. However, some of them are staying there, and because of that, they are dying inside of the ganglionic eminence, and in that case, you can see the cavitation. The cyst-like the structure inside of the ganglionic eminence. It happens. Okay. And can you see some more? I think maybe the captia line is a little bit abnormal, but I don't see here. Okay, so captia line is a bit abnormal like this, right? But and also that it's quite difficult to see the border of the substrate and the intermediate zone, right? So it's quite, so therefore it might be the layers are destroyed in this case. And so maybe just once just one glance, maybe that it is just the asymmetrical structure of the lateral ventricle, but this case is absolutely the case of the MCD. And most probably, you have to take MRI of this case because it is sometimes very difficult to see here and there by ultrasound, and so maybe you can see more findings from the MRI. And also, this is the key. This is the central. The central image was sagittal. Đây là cái vùng của cắt sagittal. Cô đang tập trung để phân tích tiếp ở cái là cắt này. Lúc nãy chúng ta cũng có thể thấy được một số cấu trúc cắt cái nang, cũng có thể cắt giả nang. I thought that the asymmetrical structure of the corpus callosum, but it is Tôi not nghĩ là so. cũng có sự bất tương xứng giữa cái kể gai giữa cả hai bên. Nếu lúc nãy cô nói có một bên bình thường, một bên thì có thể nó dài hơn một chút xíu. Okay, so the corpus callosum here, the corpus callosum. I don't remember the Lúc nãy thì hình như cô cũng chưa đo, bây giờ cô có thể đo. Chiều dài thể gai là 27 mm. Okay, so there's no corpus callosum, right? No. Is that? Không có cái bảng để chúng ta tham chiếu ở đây. So but the corpus callosum, the 3D ultrasound corpus callosum lens was just published in the White Journal by Dario and myself, and we published the normal corpus callosum lens về cái chiều dài thể gai by 3D ultrasound, bình thường transvaginal 3D được ultrasound. đo ở trên 3D qua trên đạn, bạn có thể tìm đọc cái đấy. Yeah, and that is just published, and you can download also this one. Rồi các bạn có thể tìm bài đọc bài đấy sau. Yeah. Chiều dài thể gai của thai nhi bình thường 25 weeks. ở 25 weeks. Now the ultrasound is looking bác at sĩ Sơn tăng ca cái 26 weeks. chiều dài thể gai của thai nhi là 25 tuần, 27 mm. Chúng ta sẽ chờ xem ở bách vị mấy.
maybe you know that this is normal, right? Còn là khó khăn hơn là bình So thường là chiều dài. this is almost normal, but Cái I chiều dài thì think bình thường that this is not only the measurement, tuy nhiên and một cái phép we đo can không thôi thì see chúng ta cũng không thể nói được là exactly, you know, cái that this cấu trúc is nhiên liệu. completely abnormal. We cannot see from the 3D ultrasound, but this is a 2D ultrasound. Sometimes 2D is very helpful to support the 3D thì cũng là tốt rồi nhưng mà đôi khi có những cái and lát so cắt 2D nó actually, cũng you know, that support, nó this cũng is ủng hộ cho the cái việc chúng case ta of khảo the sát cũng như đánh giá về một cấu trúc. surgery. Do you have many cases? And I am astonished, you know, Tôi that đang nhấn mạnh yesterday đây là and một cái today, của that MCD, we have many bất thường phát triển cases quảng cáo. of the Mặc dù có một số các cái thông right? tin khác thì cô And here you đưa ra can cái see định rõ ràng. this is the medullary vein, and this is still, you know, the inside of the most probably the substrate, but there's no continuous Và cũng không có cái sự liền mạch veins ở từ cái to vùng dưới vỏ the cho đến Schrödinger vein. tức là vào However, this is 25 weeks of gestation. You know, in my data, 25.6 gestation week. You know, that is the average that they are suddenly they are continuing to the Schrödinger vein. So maybe still, you know, we don't evaluate this one, but maybe in the next week or 2 weeks later, if you look at this case, and one more time, you know, you do this, the medullary vein, and if there is still, you know, there is a part like this, you know, that is a completely abnormal. And sometimes, you know, the MCD shows the normal appearance of the medullary veins. However, the most probably this is the case of MCD. So I think many of the cases of MCD, they have the abnormal medullary vein the development. Maybe medullary vein is I think the medullary vein is also, you know, associated with the migration. Therefore, you know, the disorder of the migration. Okay. So maybe, you know, sorry, you know, I talk in English and there is no translation. Oh, there's a translation. Oh, who is doing? Min. Thank you, Min. Thank you, Min. MRI or transvaginal or transabdominal, it doesn't matter. So our goal is to make a diagnosis. Okay. So if we cannot do transvaginal surgery, we can do MRI or the answer to your question. Okay, so maybe moving. So we have the next patient. Được thì người ta thay đổi cái cuốn về luôn để mà nó cái phương pháp để xoay chuyển nó cao được cái tư thế ở bụng rất nhiều nó tiếp tục có đường vào. Chúng ta có thể ca thứ hai.